Xin kính chào quý vị. Trong các bộ phận bên trong cơ thể người, dạ dày có vai trò quan trọng rất lớn trong vấn đề về dinh dưỡng. Ngoài việc dự trữ thức ăn đưa vào cơ thể để tiêu hóa dần, dạ dày còn là cơ quan nghiền nhuyễn thức ăn và tạo điều kiện thuận lợi cho tiêu hóa hấp thu thức ăn ở ruột non. Tuy nhiên, do nhiều nguyên nhân mà ngày nay, các bệnh đường tiêu hóa xuất hiện ngày càng nhiều. Viêm loét dạ dày là bệnh phổ biến hàng đầu trong các bệnh về đường tiêu hóa. Bệnh xuất hiện ở nhiều quốc gia và ở mọi lứa tuổi, đặc biệt là ở các nước đang phát triển. Tỷ lệ người bệnh ước tính khoảng 10%, hàng năm tăng khoảng 0,2%. Và ở Việt Nam, theo điều tra những năm gần đây, bệnh chiếm khoảng 26% và thường đứng đầu trong các bệnh về đường tiêu hóa và có xu hướng ngày càng gia tăng. Nguyên nhân gây viêm loét dạ dày do vi khuẩn Helicobacter pylori gây nhiễm trực khuẩn môn vị là một trong những nguyên nhân quan trọng gây ra viêm loét dạ dày. Thường xuyên sử dụng thuốc nhóm NSAID, ví dụ như aspirin, thuốc chống viêm, thuốc hormone như steroid. Uống quá nhiều rượu. Rượu tác động trực tiếp lên niêm mạc dạ dày. Ngoài ra, có thể gây ra xơ gan và viêm tuyến tụy mãn tính, từ đó làm cho dạ dày tổn thương nặng thêm. Ăn uống nghỉ ngơi không điều độ. Ăn nhanh hoặc vừa ăn vừa xem TV. Nếu khi ăn nhai không kỹ, ăn nhanh nuốt vội, thức ăn chưa được nghiền nhỏ thì sẽ tăng thêm gánh nặng cho dạ dày, kéo dài thời gian lưu giữ thức ăn trong dạ dày dẫn tới tổn thương niêm mạc dạ dày. Ăn tối quá no, kích thích niêm mạc dạ dày bài tiết quá nhiều axit hydrochloric gây viêm loét dạ dày. Căng thẳng kéo dài. Trạng thái căng thẳng, buồn phiền, tức giận sẽ nhanh chóng được khuếch tán tới các cơ quan trong cơ thể, ảnh hưởng đến hệ thần kinh thực vật, gây mất cân bằng cho chức năng dạ dày, đường ruột. Axit hydrochloric và pepsin tăng tiết khiến cho huyết quản dạ dày, môn vị co thắt, tầng bảo vệ niêm mạc dạ dày bị thương tổn, hình thành bệnh viêm loét dạ dày. No đói không đều. Khi đói, axit hydrochloric và các chất xúc tác trong dạ dày ở nồng độ khá cao dẫn đến tình trạng tự tiêu hóa niêm mạc. Khi ăn quá no, lại dễ làm tổn thương cơ chế tự bảo vệ của dạ dày vì vỏ dạ dày nở to, thời gian thức ăn lưu lại trong dạ dày lâu. Theo y học cổ truyền, bệnh viêm loét dạ dày tá tràng có liên quan chặt chẽ đến ba tạng tỳ vị can. Tạng tỳ chủ về vận hóa thủy cốc là gốc của hậu thiên, phủ vị có chức năng thu nạp, tỳ và vị có chức năng tiêu hóa đồ ăn thức uống, biến tinh hoa của đồ ăn thành khí huyết đi nuôi dưỡng toàn bộ cơ thể. Nguyên nhân gây viêm loét dạ dày do nội nhân. Nội nhân là các yếu tố về tinh thần như lo lắng, suy nghĩ, tức giận quá độ và kéo dài sẽ ảnh hưởng đến chức năng của tạng tỳ. Vị làm tỳ mất vận hóa, vị mất chức năng thu nạp dẫn đến khí trệ. Huyết ứ dẫn đến đau bụng, đầy bụng, chậm tiêu, buồn nôn và nôn. Ngoài ra, tức giận nhiều sẽ gây ảnh hưởng đến tạng can, làm can khí uất kết. Khí cơ mất, thông xướng sẽ ảnh hưởng đến chức năng của tạng tỳ, vị, còn được xem là can mộc khắc tỳ thổ. Can khí phạm vị dẫn đến chức năng của tỳ vị bị rối loạn. Nếu can khí uất lâu ngày sẽ hóa hỏa, hỏa sẽ thiêu đốt tân dịch làm tổn thương đến vị âm, gây nên các chứng sau: miệng đắng, khát nước, họng khô. Hỏa uất có thể làm tổn thương mạch lạc, gây ra xuất huyết dẫn đến nôn ra máu, đi ngoài ra máu. Bệnh lâu ngày nếu không điều trị tốt sẽ làm chính khí suy tổn, dẫn đến bệnh ngày càng nặng. Bệnh viêm loét dạ dày tá tràng thường tái đi tái lại nhiều lần do thói quen sinh hoạt không điều độ là điều hầu như bệnh nhân mắc viêm loét dạ dày tá tràng nào cũng mắc phải. Đây chính là nguyên nhân dẫn đến mãn tính sau là biến chứng của bệnh dạ dày. Những bệnh nhân bị viêm loét dạ dày mãn tính có nguy cơ ung thư dạ dày rất cao. Những người đã cắt bỏ một bộ phận của dạ dày do viêm dạ dày mãn tính cũng có khả năng mắc ung thư dạ dày sau nhiều năm phẫu thuật. Trong các biến chứng của phẫu thuật dạ dày thì đáng sợ nhất là viêm loét bờ cong nhỏ, tiền môn vị hoặc có thể gây viêm loét hang vị rất dễ biến chứng thành ung thư dạ dày. Cách chữa trị viêm loét dạ dày. 1. Khi bị viêm loét dạ dày tá tràng, người bệnh thường có xu hướng thờ ơ với bệnh, chỉ cho là đau bụng đơn giản. Ban đầu người bệnh chỉ tìm đến những cách như những người đã cắt bỏ một bộ phận của dạ dày do viêm dạ dày mãn tính cũng có khả năng mắc ung thư dạ dày sau nhiều năm phẫu thuật. Trong các biến chứng của phẫu thuật dạ dày thì đáng sợ nhất là viêm loét bờ cong nhỏ, tiền môn vị hoặc có thể gây viêm loét hang vị rất dễ biến chứng thành ung thư dạ dày. Cách chữa trị viêm loét dạ dày. 1. Khi bị viêm loét dạ dày tá tràng, người bệnh thường có xu hướng thờ ơ với bệnh, chỉ cho là đau bụng đơn giản. Ban đầu người bệnh chỉ tìm đến những cách như sử dụng mật ong, nghệ đen, nghệ vàng, dạ dày nhím, uống nhằm giảm thiểu các cơn đau và hy vọng có thể chữa khỏi. Ưu điểm, đây hoàn toàn là những sản phẩm từ tự nhiên nên tính an toàn cao và chi phí thấp.
Nhược điểm, thời gian hồi phục lâu, không phải ai cũng có thời gian để duy trì và hiệu quả không cao. 2. Khi sử dụng các biện pháp lưu truyền nhưng không khỏi, người bệnh không còn mặn mà với các cách điều trị trên nữa mà chuyển sang sử dụng thực phẩm chức năng được quảng cáo là an toàn và hiệu quả. Ưu điểm, dễ mua và dễ sử dụng, sản phẩm là những viên nang uống hàng ngày. Nhược điểm, tình trạng bệnh không thuyên giảm hoặc giảm không đáng kể vì đó chỉ là thực phẩm chức năng hỗ trợ trong việc điều trị chứ không có tác dụng điều trị bệnh, chi phí điều trị cao, thời gian điều trị kéo dài từ 3 đến 9 tháng. 3. Qua quá trình điều trị dài mà không có hiệu quả. Có thể nói, với suy nghĩ có bệnh vái tứ phương, người bệnh đã trải qua các cách chữa trị, ai nhắc gì làm đấy dẫn đến tình trạng bệnh không thuyên, giảm. Trong tình trạng đó, người bệnh được khuyên đến các cơ sở bệnh viện công lập hoặc chuyên khoa của các bệnh viện đa khoa để khám và điều trị. Tại Việt Nam, sau khi các bác sĩ khám và kết luận về bệnh cho bệnh nhân từ việc đưa người bệnh thường được các bác sĩ kê đơn thuốc tùy vào tình trạng bệnh để sử dụng tại nhà. Tại Việt Nam, các bệnh nhân vẫn tin tưởng vào uy tín của các bác sĩ của các bệnh viện công lập. Những loại thuốc này sẽ làm giảm ngay những cơn đau tức thời những ngày đầu và tiếp tục giảm trong những ngày tiếp theo. Tuy nhiên, sau khi các triệu chứng có dấu hiệu thuyên giảm, người bệnh thường chủ quan, không ăn uống kiêng khem nên khả năng bệnh tái phát khá cao. Sản phẩm Gastromax với các thành phần thảo dược quý, Hoài Sơn giúp cải thiện tuần hoàn niêm mạc dạ dày, kích thích tổng hợp glucoprotein và prostaglandin Otacot giúp bao vết loét giảm đau hiệu quả. Đẳng sâm, thương chuột có tính kháng viêm kháng khuẩn, ức chế sự phát triển của vi khuẩn HP và đặc biệt là trong thành phần có chứa mộc hương, hậu phát làm giảm đầy hơi, co thắt gây đau. Công thức không chỉ điều trị triệu chứng mà còn chữa tận gốc nguyên nhân. Công thức được gia giảm từ bài bình vị tán đã có từ lâu đời, được các lương y sử dụng nhiều và có hiệu quả lâm sàng nhất định. Bên cạnh tác dụng điều trị viêm loét dạ dày tá tràng, thuốc còn có tác dụng tốt trên bệnh nhân bị đại tràng mãn tính, tái đi tái lại nhiều lần và đã thất bại với các phác đồ Tây y. Tôi là một trong số những hàng thân thiết của công ty cổ phần dược phẩm Trường Thọ. Bắt đầu từ khi bố tôi bị viêm dạ dày lâu năm, tôi rất lo cho sức khỏe của bố tôi nên đã đưa ông đi khám ở nhiều nơi và uống nhiều loại thuốc nhưng bệnh tình vẫn không thuyên giảm và bệnh hay tái phát đi tái phát lại nhiều lần. Rồi một lần tôi có kể bệnh tình của bố tôi cho một người bạn nghe và anh ấy khuyên tôi nên sử dụng sản phẩm Gastromax của công ty Trường Thọ. Qua tìm hiểu thì tôi thấy sản phẩm được khá nhiều người dùng và đều cho kết quả tốt nên tôi đã mua để cho bố tôi sử dụng. Và bây giờ thì bệnh tình của bố tôi đã thuyên giảm. Bố tôi không còn bị đau rát nữa. Chào các bạn, mình là Lan Anh, mình tốt nghiệp trong trường đại học Dược Hà Nội. Hiện tại mình cũng đang công tác tại một công ty dược phẩm. Mình bị bệnh viêm loét dạ dày cách đây 3 năm. Khi đấy thì công việc tầm cũng như cuộc sống khá là căng thẳng, mình bị stress nhiều và mình thường xuyên ăn uống không điều độ và đi lại rất là nhiều. Ban đầu những triệu chứng xuất hiện như là chán ăn, mệt mỏi, có sự sốt cân nhẹ. Tuy nhiên mình cũng không nghĩ đấy là viêm loét dạ dày. Sau đấy các triệu chứng dần dần tiến triển nặng lên như là mình bị ợ hơi, chua và cảm thấy buồn nôn, cảm giác rất là nhiều. Thì qua tìm hiểu mình cũng nghĩ là mình bị viêm loét dạ dày và mình đến tại các cơ sở đã được kết luận là bị viêm loét dạ dày. Ban đầu thì mình tìm đến các bài thuốc dân gian như là mật ong nhẹ, bạc hà và một gì đấy, nói chung là khá là nhiều các bài thuốc bổ mình cũng không có một cho mình không đủ kiên trì mà các bài thuốc này không mất thời gian để sau đấy thì mình tìm đến các hiệu thuốc tân dược để mua thuốc các hiệu thuốc dược dùng giảm nhanh các triệu chứng, nhưng mà một thời gian sau mình lại cứ như vậy mình luôn mua lại khá là tiện. Nói chung là quãng thời gian đấy khá là chán nản. Sau một thời gian mình có quen một người bạn ấy giới thiệu cho mình về cái sản phẩm đã công hạng ở trong thị trường họ. Mình tìm hiểu qua công thức thì khá là hay, chứa nhiều thuốc đông dược và các sản phẩm khác trên thị trường chưa có. Mình đã quyết định dùng thử và sau một thời gian thì gần như các triệu chứng của mình đã không còn gấp và đến nay thì bệnh không hề tái phát lại trong 1 năm nay rồi. Và mình cảm thấy khá là hài lòng với sản phẩm Gastromax và mình hy vọng rằng các bạn, những người mà cũng đang bị bệnh đau loét dạ dày hành hạ thì có thể sớm tìm được cái sản phẩm
tâm lý để cải thiện